Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Phim Thần Giấu Mặt, tình yêu bất tử và sức hút phản thói đời. The Hidden Ghost là bộ phim truyền hình kết hợp các yếu tố cổ trang, truyện cổ tích và lãng mạn, cốt truyện và bối cảnh nhân vật độc đáo nổi bật giữa nhiều bộ phim cổ tích. Bộ phim này không chỉ đáng nhớ vô tận mà còn chiếm được tình cảm của khán giả nhờ cốt truyện trái ngược, hài hước và cảm động. The Hidden Ghost có sự tham gia của Giao Lucy và Oan Anil, được chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả trực tuyến Xin Lan, kể câu chuyện về quái vật ngưng tụ nước đầy cảm hứng Ajin và Kuchin, con trai của vị thần thực sự. Sức mạnh thần thánh đã bị phong ấn do một tai nạn, từ đó trở đi, anh lên đường tìm kiếm tinh chất bất tử Fengin, đồng hành cùng những người bạn như yêu hồ Hong Ji và công chúa Giang Sung của bộ tộc IG, anh đã thu thập tinh chất bất tử Fengin trên đường đi. Sau khi trải qua nhiều nguy hiểm, anh liên tục đánh bại sự cản trở của tên phản diện Kim Linh và thuộc hạ của hắn, đồng thời giúp Fengin từ Niết Bàn trở về, có được tình yêu, tình bạn và gia đình, duy trì hòa bình thế giới và gánh vác lẽ phải của dân thường. Trước hết, cách xây dựng nhân vật của vở kịch khá mới lạ. Khác với những bộ phim cổ tích truyền thống, nhân vật nam và nữ không phải đều là những anh hùng có năng lực vượt trội và khả năng bất khả chiến bại. Ngược lại, họ cũng có những khuyết điểm riêng, thường xuyên gặp rắc rối, cần sự hỗ trợ, giúp đỡ lẫn nhau. Bối cảnh này gần với thực tế hơn và cho phép khán giả nhìn thấy khía cạnh chân thực và sống động hơn của các nhân vật. Bối cảnh tân binh mổ nhau của nam nữ chính Kuchin và Ajin tuy không mạnh mẽ nhưng cũng đầy thú vị và vui vẻ. Sự tương tác của họ thường khiến mọi người bật cười. Kiểu thiết lập trái ngược với lẽ thường này rất hiếm trong các bộ phim cổ tích ngày nay. Thứ hai, bối cảnh cốt truyện trong The Hidden Ghost cũng khá độc đáo. Ví dụ như trong Kuchin, cảnh Ajin bất ngờ phanh gấp khi nhảy vào con đường luân hồi và suýt nhảy theo anh khiến khán giả hồi hộp và phấn khích nhưng cũng cảm nhận được sự đảo ngược và bất ngờ của cốt truyện. Một ví dụ khác là việc Fengin ân huệ cứu mạng Kukin, nhưng vì Kukin lầm tưởng rằng Hosu đã cứu mình nên hàng loạt hiểu lầm và vướng mắc nảy sinh. Những tình tiết này khiến người ta phải khâm phục tư duy thông minh của các nhà biên kịch. Ngoài ra, sự ân cần nuôi dưỡng và những bối cảnh vô dụng của nam nữ chính trong vở cũng là một điểm nhấn. Ân sủng của sự giáo dục tạo nên một mối liên kết sâu sắc giữa nam và nữ nhân vật chính, sâu sắc hơn ân sủng cứu sống đơn giản. Bối cảnh của những người đàn ông và phụ nữ vô dụng khiến cốt truyện có căn cứ hơn và khán giả có thể hiểu sâu hơn về hành trình và sự trưởng thành tinh thần của các nhân vật. Ngoài việc thiết lập các nhân vật và cốt truyện, việc sản xuất bộ phim cũng rất cẩn thận, từ những bộ trang phục lộng lẫy, những đạo cụ tinh xảo cho đến những cảnh quay đẹp mắt, tất cả đều thể hiện sự khéo léo của đội ngũ sản xuất. Các hiệu ứng đặc biệt và biên tập cũng khá tốt, mang đến cho khán giả cảm giác thưởng thức thị giác tuyệt vời khi xem chương trình. Tất nhiên, không có tác phẩm nào có thể hoàn hảo, và The Hidden Ghost cũng không ngoại lệ. Một số khán giả có thể cho rằng bối cảnh của nam nữ chính quá bình thường, cốt truyện cũng hơi chậm, nhưng nhìn chung, The Hidden Ghost đã làm rất tốt trong việc tạo dựng nhân vật, xây dựng cốt truyện, đủ bù đắp cho những thiếu sót này. Giao Lucy đã dần lọt vào mắt công chúng với những tác phẩm của mình trong 2 năm qua. Lần này trong The Hidden Ghost, cô một lần nữa hợp tác với Y Nan Tiên, nam chính thứ hai trong bộ phim truyền hình ăn khách mùa hè năm ngoái, The Star. Vì vậy, bộ phim này đã được thế giới bên ngoài rất kỳ vọng kể từ khi chính thức công bố dàn diễn viên chính. Trong thời gian quay phim, vô số hình ảnh và video hậu trường của Reuters đã bị rò rỉ. Có thể nói, chỉ cần cốt truyện của bộ phim này không bị kéo dài thì dù có tệ đến đâu thì nó cũng sẽ trở thành một bộ phim ăn khách. Sau khi thông báo chính thức về bộ phim The Hidden Ghost dự kiến phát sóng, rất nhiều khán giả đã đến đây để xem nhưng sau khi xem nội dung cập nhật của buổi ra mắt, tuy nhiên, trên mạng tràn ngập những bình luận tiêu cực không thể ngăn cản. Nhiều khán giả đặt câu hỏi về việc lồng tiếng muộn của bộ phim này. Mặc dù quái thú ngưng tụ nước Ajin do Giao Lucy thủ vai chỉ là một mảnh của Phoenix Immortal Joan, nhưng nó cũng là một cá thể hoàn chỉnh. Tuy nhiên, tôi không biết liệu việc lồng tiếng ở giai đoạn sau có nhằm mục đích sao chép cách tiếp cận của bộ phim không thể giấu bí mật của Giao Lucy phát sóng năm nay hay không, và cố tình làm cho việc lồng tiếng trở nên trẻ trung và ấu trĩ hơn, dẫn đến hiện tượng lồng tiếng cho xua đuổi khách hàng. Ngoài việc lồng tiếng, nhiều khán giả cảm thấy logic cốt truyện và cách sắp xếp nhân vật của Shen-in cũng có vấn đề nghiêm trọng. Mặc dù bối cảnh là một bộ phim cổ tích nhưng cốt lõi của cốt truyện được thúc đẩy bởi những tư tưởng cặn bã phong kiến, đặc biệt là nhân vật nam chính Kuchin. Vì vậy, dù bạn có cố gắng tiến bộ đến đâu thì vẫn được các ngôi sao khen ngợi, thực sự rất khó tưởng tượng.
Trong một bộ phim cổ tích nơi các vị thần đều bận yêu nhau, bạn thực sự có thể thấy loại lý thuyết nguồn gốc hiếm thấy trong các bộ phim cổ trang. Thật khó để tưởng tượng rằng đây là bối cảnh sẽ được đưa lên TV. 2024, nhìn chung, The Hidden Ghost là một bộ phim truyền hình đáng xem. Nó không chỉ có dàn dựng tinh tế và dàn diễn viên xuất sắc mà còn có cốt truyện và bối cảnh nhân vật độc đáo. Nếu bạn thích truyện cổ tích hoặc đang tìm kiếm một bộ phim truyền hình độc đáo để giết thời gian thì The Hidden Ghost chắc chắn là một lựa chọn tốt. Nó không chỉ khiến bạn cười thành tiếng mà còn khiến bạn rơi nước mắt, cho phép bạn trải nghiệm sự cộng hưởng cảm xúc thực sự.